Được ăn chuẩn bị làm được mình nhấn. Rồi tao việc làm mày. Đặt bài trong cái tay học thương trường rồi. Đó. Anh sang đây được không rồi? Không có phải.
Anh có cái ngoài cái này. Lên cho. Ngoài thật ra. Lúc người ta ăn vào đấy. Con phải mà nó phải con đi bạn. Còn thôi. Nó là một con. Chung rồi,